Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của KNFit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái con HP Spectre XT Studmat nha các bạn, dòng Ultrabook 15. Hiện trạng của con này là mắc nguồn 3 năm nha các bạn. Và mình nhận lại của kỹ thuật. Mã men của nó đây, LA8551B nha các bạn, review 1.0. Cái men này là mình nhận lại của kỹ thuật nha các bạn. Kỹ thuật đã đụng chạm khá nhiều. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn cho các bạn xem cái hiện tượng của cái ban này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn. Không ăn dòng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo. Mắc nguồn 3 năm. Nguồn 3 năm này nha các bạn. Nguồn 19 tại vị trí của khu vực 3 năm có vấn đề nha các bạn. Nguồn 19 tại hai cái tụ đi vào con phét nguồn 19, vị trí nguồn 3 năm còn có 0.8 nha các bạn. Nó rất là lạ. Đây 19 đây có nha các bạn. Hai con phét đầu có nè. Tại sao 19 có? Ok. Đây mình để coi mình quan sát ở đây là cái gì. BL301 nha các bạn. Mình đo tại BL301 mình thấy có vấn đề này nha các bạn. BL. Wow. BL301 tại sao nó như này ta? Nó là cuộn dây mà. Ôi chà. Vậy là mình nghi ngờ là nó nằm ở vị trí BL301 nha các bạn. Nó làm cho cái nguồn 19 vào con phét nguồn 19 của khu vực nguồn 3 năm có vấn đề nha các bạn. Ở đây là như vậy là nó sử dụng là nguồn B cộng nha các bạn. B cộng. Như vậy là nguồn B cộng có vấn đề tại con BL301, B cộng qua B cộng. Ok. Đây nha các bạn, vị trí này. Vị trí này là cái con BL301 này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo nguội và các bạn quan sát cái đồng hồ. Wow, BL301 nó bị đứt rồi nha các bạn. Bị đứt BL301 à.
Như vậy là tại cái cuộn dây BL301 nè. Đó, mình đo là thấy là nó bị đứt rồi nha các bạn. Đây mình đo chính xác. Đây tại vị trí này nha các bạn. Đó, mình sẽ để gần lại cho các bạn xem. Đây nha các bạn. Đó. Đây vị trí đây. Rồi bây giờ mình sẽ kiếm cái cuộn dây khác mình thay vào chỗ BL301 nha các bạn. Như vậy là vấn đề nó sẽ lỗi cái nguồn B cộng cộng nha các bạn. Đó, nó tụt áp xuống còn có 0 chấm mấy V. Rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế cuộn dây BL301. Rồi, mình vừa thay thế cái cuộn dây BL301 nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo lại cho các bạn xem. Tại vị trí BL301. Rồi ok nha các bạn. Rồi. Bây giờ mình sẽ cắm và mình đo nóng nha các bạn. Đó, xem có nguồn 19 chưa. Ồ, như vậy là led nguồn đã sáng nha các bạn. Như vậy là khả năng là đã có nguồn rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ đo. Máy đang dòng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo tại BL301. Rồi ok. Rồi 19 đã có nha các bạn. Như vậy là nguyên nhân là do nó lỗi BL301 làm cái nguồn B cộng cộng có vấn đề nha các bạn. Nó bị tụt áp nguồn B cộng cộng. Rồi 3V đã có nha các bạn. Rồi 5V đã có. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn xem cái men này hoạt động không nha các bạn. Rồi. Men đã có dấu hiệu boot nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cắm vào màn hình xem máy có xuất hình không nha các bạn. Rồi. Mình vừa ráp cái men vào trong máy nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn và kích nguồn xem máy có lên hình không nha các bạn. Rồi, các bạn cũng quan sát cái đồng hồ nha. Rồi, máy ăn dòng nha các bạn. Rồi, máy có dòng boot và máy đã xuất hình nha các bạn. Rồi như vậy là ở cái con HP Spectre Tutmate Ultraboot 15 nha các bạn. Là do nó lỗi BL301. Sau khi mình thay thế BL301 thì cái nguồn B cộng cộng đã có nha các bạn. Đó, và nguồn 35 đã có. Và máy đã xuất hình nha các bạn. Rồi mình kích lại một lần nữa cho các bạn xem. Rồi ok. Như vậy là video mình xin tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.